how to eat pho bò. How to eat beef. How to eat pho bò. Before you eat pho bò, you can eat ớt, chanh, giấm tỏi này, giấm tỏi, hạt tiêu, ăn pho bò. Để ăn pho bò thì gồm có cầm đũa, bò có ớt, chanh, hạt tiêu, giấm, giấm tỏi. Ăn được cay thì có thể cho nhiều hơn. Xong rồi nó tỏ. Cho tỏ. Chanh how to eat pho bò. When you eat, you can How to eat.